tưởng nhớ Trần Văn Trạch, chiều mưa biên giới. 7 thập niên sau qua tiếng đàn của con gái. Trong tân nhạc Việt Nam, hầu hết các ca khúc đều được trình bày bằng giọng Bắc chuẩn. Riêng nghệ sĩ Trần Văn Trạch là người hiếm hoi hát tân nhạc bằng giọng Nam Bộ đặc sệt mà vẫn truyền tải trọn vẹn cái hồn, cái tình của bài hát. Với giọng hát đặc biệt ấy, Trần Văn Trạch khiến khán giả bật cười khi hát nhạc châm biếm, nhưng cũng khiến người nghe nghẹn lòng khi ông cất tiếng hát những bản tình ca sâu lắng. Ông còn sở hữu biệt tài độc nhất vô nhị, giả tiếng xe lửa, tiếng còi tàu, tiếng chó mèo trong các buổi trình diễn tạp kỹ. Chính vì thế, ông được mệnh danh là quái kiệt, không phải chỉ vì sự lạ, mà vì cái tài xuất chúng không ai sánh bằng. Trong sự nghiệp âm nhạc phong phú của mình, nghệ sĩ Trần Văn Trạch nổi tiếng với những bản nhạc hài hước, trào phúng phản ánh thời sự. Tuy nhiên, ông cũng từng để lại dấu ấn sâu đậm với những tình khúc mà tiêu biểu nhất chính là Chiều mưa biên giới, nhạc phẩm bất hủ của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, được xem là một trong những bài nhạc vàng đầu tiên, ra đời năm 1956. Hoàn cảnh ra đời của ca khúc được chính tác giả Nguyễn Văn Đông chia sẻ. Khi ấy, tôi là trung úy, trưởng phòng hành quân của chiến khu Đồng Tháp 10, đang tham gia chiến dịch Thoại Ngọc Hầu do tướng Dương Văn Minh chỉ huy để bình định miền Tây, chống lại ba cục Lê Quang Vinh. Trong một chuyến đi điều nghiêng dọc biên giới Miên Việt, đoàn chúng tôi bị kẹt giữa đồng hoang trong một buổi chiều mưa gió tê buốt. Nhìn cảnh trời chiều lộng gió, mưa gào như vuốt mặt, những vòng gác ẩn hiện ở chân trời xa, lòng tôi rung lên từng cung bậc cảm xúc. Và chiều mưa biên giới đã cất lên từ nơi ấy. Từ Giang đầu trong ca từ, nghĩa là đầu nguồn sông, chính là vùng Hồng Ngự, Tân Châu, nơi sông Mê Công chảy vào đất Việt, chia làm sông Tiền, sông Hậu. Chính nơi đây, hình bóng người lính giữa mưa chiều biên giới, đã đi vào lòng người Việt qua biết bao thế hệ. Tác phẩm này từng được thể hiện thành công bởi nhiều giọng ca nữ nổi tiếng như Hà Thanh, Thanh Tuyền, Giao Linh, những người gắn bó mật thiết với nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông. Nhưng vào thập niên 1960, khi nhắc đến Chiều mưa biên giới, công chúng lại nhớ đến một giọng ca nam, giọng hát đầy bản sắc và khác biệt của nghệ sĩ Trần Văn Trạch. Năm 1961, ông đã thu âm và thu hình ca khúc này trên đài Europe 1 và đài truyền hình Pháp, tạo nên một tiếng vang chưa từng có. Cùng năm, ông trình bày bài hát này tại chương trình Đại nhạc hội Trăm Hoa miền Nam, với phần đệm của dàn nhạc Pháp, đánh dấu một mốc son trong sự nghiệp biểu diễn quốc tế của ông. Và hôm nay, 7 thập niên sau, xin mời quý vị cùng trở về với tiếng mưa chiều biên giới, với nỗi niềm người lính năm xưa, qua phần trình tấu Chiều mưa biên giới đầy cảm xúc. Lần này, không phải là giọng ca đặc sệt miền Nam của người cha, một chất giọng độc nhất vô nhị, không thể bắt chước, mà là tiếng đàn dương cầm của người con gái, chị Hà Trần, trưởng nữ của cố nghệ sĩ Trần Văn Trạch, hiện là giảng sư dương cầm tại Paris, Pháp Quốc. Người thể hiện lại bài hát hôm nay, xin được khiêm tốn dùng giọng miền Nam để hồi tưởng, để nhắc nhớ, và để nâng niu từng cung bậc gợi về một thời hào sảng đã xa. Một hồi tưởng sâu lắng, vừa là sự nối tiếp tình cha con trong nghệ thuật, vừa là lời tri ân dành cho một quái kiệt tài hoa, đã để lại dấu son không phai trong dòng nhạc Việt Nam hiện đại. Chiều mưa biên giới anh đi về đâu? Sao con đường nóng nơi giang đầu? Kia rừng chiều âm u rét mướt, chờ người về vui trong giá buông, người về bơ vơ. Tình anh theo đám mây trôi chiều hoang, chẳng còn khuyết mấy hoa không tàn. Cờ về chiều tung bay phấp phới, gợi lòng này thương thơm nhớ nhớ. Bầu trời xanh lơ, đêm đêm chiếc bóng bên trời, vầng trăng sẽ đôi, vâng in hình bóng một người xa xôi.
cánh chim tung trời, một vùng mây nước cho lòng ai thương nhớ ai. Về đâu ăn hỡi mưa rơi chiều nay, lưng trời nhớ sóng mây pha hồng. Tưởng chừng chiều cô đơn chiếc bóng, người tìm về trong hơi áo ấm, gợi niềm xa xăm. Người đi khu chiến thương người hậu phương, thương màu áo cưới ra xa trường. Lòng trơn còn tơ vương khăn tướng, thì đường trần mưa bay gió cuốn. Còn nhiều anh ơi, đi khu chiến thương người hậu phương, thương màu áo cưới ra xa trường. Lòng chân còn tơ vương khăn tướng, thì đường trần mưa bay gió